Tôi có nhận được câu hỏi là cây trầu bà sau khi chuyển từ môi trường đất sang môi trường thủy canh thì có cần phải cắt bỏ hết rễ hay không? Thông thường thì đối với cây trầu bà, khi chuyển từ đất sang môi trường nước để trồng thì chỉ loại bỏ khoảng 1/2 bộ rễ. Và nó cũng tùy thuộc vào kích thước của chậu trồng thủy canh. Nếu như chậu nhỏ hơn thì có thể loại bỏ một lượng rễ lớn rễ cây trầu bà để phù hợp hơn với chậu thủy canh. Tuy nhiên không phải loại bỏ hoàn toàn bộ rễ. Chỉ khi nào mà giâm cành cây trầu bà trong nước thì mới tiến hành loại bỏ hoàn toàn rễ. Và khi đó thì thân cây trầu bà để giâm cành chỉ dài khoảng 4 đến 5 cm. Tương tự như cành trầu bà tôi đang cầm trên tay. Nếu như sử dụng để nhân giống thì có thể loại bỏ hoàn toàn bộ rễ. Và khi này thì thân cây trầu bà rất ngắn. Còn khi trồng thủy canh thì giữ lại một phần bộ rễ sẽ giúp cho cây phát triển nhanh hơn và phục hồi nhanh hơn sau khi trồng vào chậu thủy canh. Và ở video này tôi cũng xin chia sẻ cách chuyển cây trầu bà từ môi trường đất sang môi trường trồng thủy canh. Và công việc đầu tiên mà tôi thực hiện khi tiến hành chuyển sang môi trường trồng nước đó là cắt tỉa bớt cành nhánh của cây trầu bà. Thông thường thì đa phần các chậu trồng thủy canh tương đối nhỏ gọn, do đó cần phải cắt tỉa bớt cành nhánh để phù hợp hơn với chậu trồng mới. Ngoài ra thì việc cắt tỉa này cũng giúp cho cây ít bị mất sức hơn, do trong quá trình chuyển chậu thì đã cắt bỏ một phần bộ rễ. Sau khi đã cắt tỉa cành nhánh bên trên sẽ tiến hành loại bỏ hoàn toàn giá thể trồng cũ. Phần giá thể trồng cũ này sẽ dễ dàng loại bỏ hơn qua việc rửa sạch dưới vòi nước. Sau khi một lượng lớn giá thể trồng đã được loại bỏ trong quá trình rửa, tôi sẽ tiến hành cắt tỉa lại cho bộ rễ gọn gàng hơn. Sẽ cắt bỏ những rễ đã phát triển quá dài, cũng như những rễ đã bị thối nhũng. Và cắt bỏ những rễ già. Ngoài ra thì ở phần thân lá bên trên, nếu như phát hiện thấy lá hư hỏng, sẽ tiến hành ngắt bỏ. Hiện tại thì bộ rễ của cây vẫn còn đọng lại khá nhiều giá thể trồng cũ. Tuy nhiên, sau khi chuyển sang môi trường trồng trong nước, khoảng 15 ngày đầu thì từ từ phần giá thể trồng này sẽ hòa tan trong nước. Chỉ cần thay nước thường xuyên để loại bỏ phần giá thể trồng cũ này. Đối với cái giống trầu bà cẩm thạch hoặc trầu bà sữa thì những lá có màu xanh lớn như thế này tôi sẽ tiến hành ngắt bỏ, vì nó sẽ chiếm ưu thế khi phát triển cùng với những lá cẩm thạch. Ở đây là một bộ ly chậu để trồng thủy canh mà tôi đã mua trên sàn thương mại điện tử Shopee. Bộ rễ của cây sẽ được cắt tỉa sao cho nằm gọn trong ly thủy canh này. Ở đây thì có hai cách trồng vào ly. Nếu như ở nhà anh chị có thêm loại giá thể trồng là riêu hoặc giớn thì có thể giữ nguyên ly nhỏ này, sau đó đặt bộ rễ của cây trầu bà vào và dùng riêu giớn cố định phần thân lá trầu bà.
Sau khi đã cố định thân cây và bộ rễ của cây trầu bà vào trong ly nhỏ, tôi sẽ tiến hành rửa qua nước sạch nhiều lần để loại bỏ những mảng giá thể trồng còn dính lại, cũng như phần rễ đã bị gãy dập trong quá trình trồng vào ly nhỏ. Và sau đó sẽ cho vào chậu thủy canh đã chứa đầy nước. Ở đây tôi sẽ tiến hành lắc nhẹ. Có thể thấy là một lượng lớn giá thể trồng vẫn còn sót lại, nằm lẫn lộn trong nước, và nước này sẽ được tôi loại bỏ. Việc này được thực hiện 2 đến 3 lần để nhằm giảm phần giá thể trồng còn sót lại. Và cuối cùng sẽ tiến hành đổ nước sạch vào chậu trồng thủy canh. Lượng nước mà tôi đổ vào sẽ cao khoảng 1/2 phần ly trồng bên trong. Có một lưu ý quan trọng là trong khoảng 15 ngày đầu tiên, do giá thể trồng vẫn còn đọng lại trong bộ rễ của cây trầu bà, trung bình 3 đến 4 ngày sẽ thay nước một lần để loại bỏ phần nước đã bị nhiễm bẩn do giá thể trồng. Nếu như trong khoảng 15 ngày đầu tiên không thay nước thường xuyên thì nước sẽ bị nhiễm bẩn, rất dễ làm cho bộ rễ của cây trầu bà bị thối nhũng. Sau 15 ngày thì cứ 10 ngày tôi sẽ thay nước một lần. Và sau khoảng 40 ngày kể từ ngày bắt đầu thay chậu và chuyển sang môi trường trồng nước, tôi chỉ bổ sung thêm nước khi phần giá thể trồng đã hút hết lượng nước có trong chậu thủy canh. Nếu như trong quá trình thay chậu chuyển sang trồng thủy canh, anh chị không có sẵn loại riêu dớn để cố định thân cây trầu bà, thì đối với ly trồng có thể tiến hành cắt bỏ phần đáy ly và cho toàn bộ thân rễ của cây trầu bà nằm bên dưới đáy ly. Khi đó sẽ cho vào chậu trồng thủy canh. Đối với trường hợp này thì lượng nước trong ly sẽ giảm lại xuống ngay bên dưới đáy ly nhỏ bên trong. Tương tự như thế này. Và cả hai cách trồng thì bộ rễ của cây vẫn phát triển ổn định. Về vị trí đặt cây trầu bà sau khi trồng thủy canh, trong khoảng 15 ngày đầu tôi sẽ đặt ở vị trí có nhiều ánh sáng, cụ thể là bên dưới một lớp lưới che đã giảm đi 70% ánh sáng. Hoặc ở nhà anh chị có thể để ở vị trí nhận được nắng sáng trước 10 giờ. Trên đây tôi vừa chia sẻ quá trình tôi đã trồng cây trầu bà từ môi trường đất sang môi trường trồng thủy canh.